Thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập thứ 5 giảng về tai biến và sứ mạng của Đức Huỳnh Giáo Chủ, ông Sư Vải Bán Khôi, ông Ba Thới. Xin các bạn đăng ký và nhấn chuông để xem tiếp chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa của tổng hợp tư tưởng các đạo giáo Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Chương thứ tư, sứ mạng Đức Huỳnh Giáo Chủ. Đức Huỳnh Giáo Chủ cho biết lần xuống thế kỷ này, Ngài vâng lệnh của Phật Tổ. Ta vì vâng lệnh ngọc tòa, đền linh khứu sơn trung chịu mạng. Ngài cho biết Ngài xuống thế gian và truyền diệu pháp cho đời cải tà quy chánh. Ngọc Tôn Phật Tổ nấy sai ta, xuống cứu thế gian nẻo vây tà. Hiệp sức tế thầy truyền diệu pháp, cho đời thấu rõ đạo ma ha. Tuy là nương giữa non tầng, ngày sau thế cuộc xoay vòng về Nam. Câu này ám chỉ trong một chuyển kiếp làm ông Sư Vải Bán Khôi ở nước Tần, nhưng cũng về Nam vì nước Nam sâu là cõi Trung ương. Cõi Trung ương luân chuyển phương Nam, mở hội thánh chọn người trung hiếu. Bởi hội thánh sẽ mở tại Trung ương, cho nên các chư vị Phật tiên đều xuống thế ở nước Việt Nam. Nước Việt Nam nhằm cõi Trung ương, sâu sẽ có Phật tiên giáng thế. Vậy chính vì thế mà Đức Huỳnh Giáo Chủ mượn lệnh lâm phàm. Ngài phân chỉ đáo lai trần thế, cõi Trung ương nhằm nước Việt Nam. Chọn một chàng tuổi trẻ tục phàm, mượn tay gã tờ hoa trần hạ bút, để thi hành sứ mạng cao cả của Ngài trong công cuộc dắt diều. Chúng ta đến Hội Long Hoa để cảnh tỉnh người đời như Đức Phật Thầy Tây An và ông Sư Vải Bán Khôi. Trước kia Ngài xưng khùng xưng điên, mà người đời mấy ai có hay biết. Ra đời xưng hiệu khùng điên, nào ai có rõ thần tiên là gì. Mặc dầu người đời không biết, Ngài vẫn không vì đó mà không dục thúc người đời tầm tiên lãnh đạo tộc. Điên như ta, điên giống tiên rồng, điên gỡ ách xích xiềng thế tục. Chuông linh khứu ba hồi dục thúc, đờn lôi am khổi điệu êm tai. Con lành duyên khá trở giấc hài, điên quyết trí dắt người lãnh tục. Trong lúc đi hóa độ, Ngài hóa hiện ra đủ hạng người, khi thì già, khi thì trẻ. Khi già lúc lại trẻ thơ, già quê giả dốt khắp trong thị thành. Khi thì làm người tàn tật, giả người tàn tật đón xe, rồi lại nói về rồng Việt thiên cơ. Khi già thì giả người buôn bán, nói ra thêm thảm thêm thê. Ông lãnh dựa kề giả bán trầu câu. Khi thì giả ra người nhà quê, giả quê dốt khuyên người tỉnh ngộ. Giả bán buôn thức giấc người đời, rằng ngày nay có Phật có trời, kẻo dông thứ nhiều người kiêu ngạo. Đức Huỳnh Giáo Chủ bày tỏ cảnh thiên trước thơm tho nồng nặc, chẳng ở yên mà xuống phàm trần. Ấy vì thương trăm họ vạn dân, nên chẳng kể tấm thân lao khổ.
Đức Phật Thầy hay ông Sư Vải Bán Khôi lâm phàm với sứ mạng chỉ thức tỉnh người đời tu hành cho kịp hội Long Hoa. Đến như Đức Huỳnh giáo chủ thì Ngài cho biết chẳng những Ngài có sứ mạng nhắc nhở người đời mà Ngài còn đóng vai trò quan trọng trong hội Long Hoa nữa. Muôn thu thiên định khắp kỳ, hạ ngương sắc lệnh khai kỳ Long Hoa. Ráng vật phú sương mù trước mắt, chớ để cho quỷ dắt linh hồn. Lão đây vâng lệnh Phật tôn, lãnh câu thưởng phạt chư môn giữ lành. Khát chí tâm học hành tinh xám, thốt nơi miền hắc ám phong ba. Trở chân cho kịp Long Hoa, Long Hoa có mặt ấy là hiền nhân. Long Hoa tiên Phật đáo ta bà, lừa lọc an lành diệt quỷ ma. Nên mãi mê man mùi tục lụy, linh hồn chiếm đắm chốn nê hà. Lập rồi cái hội Long Hoa, đặng côi hiền đức được là bao nhiêu. Gian tà hồn xác cũng tiêu, thảm thương ba tánh chín chiều quặng đâu. Long Hoa hội ân cần lo lập cho rồi tam thập lục nhân. Lôi âm dục khởi tiếng đờn, thất sơn giấy loạn là cơn hiểm nghèo. Nơi phía trước treo leo tiếng khóc, đứng sau lưng hình vóc dãy trơn. Nước kia lửa nọ tưng bừng, thảm cho thế sự lẫy lừng nạn tay. Thời cũng tại không ai tu niệm, cứ lẳng lơ ngạo biếm khoe khoang. Đến nay là buổi tai nạn, thiên tai lục bá khắp trùng hại dân. Đến thân dậu thánh thần náo động, thảm cho trần nhà trắng ruộng hoang. Tiếng than lụy ngọc nhỏ tràn, nạn tai dồn dập xóm làng còn chi. Đại lược thảm trạng của hội Long Hoa sẽ diễn ra như thế. Nhưng trước khi đến với hội Long Hoa, cuộc thế sẽ biến chuyển ra làm sao? Giảng về các tai biến. Trở chân cho kịp Long Hoa, Long Hoa có một ấy là hiền nhân. Phải chuyển xong trái đất một bầu, đặng lừa lọc con tiên cháu Phật. Hạ ngương lòng giả đổi dời, bây giờ khổ não đến đời là đây. Cảnh thảm khổ chiều mai sẽ đến, sao dân còn triều mến trần mê. Mắt nhìn ngoại quốc thảm thê, Nam Bang cảnh khổ cũng kề bên tai. Là trên đây là xuất hiện từ năm 1939, trong lúc nước Nam còn yên tĩnh. Mặc dầu thấy yên, nhưng Đức Huỳnh giáo chủ cho biết trước. Ai mà biết đặng ngày mai, ngày nay Phật tịnh, ngày mai thảm sầu. Từ đây gặp cảnh buồn rầu, cho người tàn bạo đứng đầu kinh khi. Nhìn cuộc thế đổi thay quá gắt, mấy tiêu cơ mỗi phút mỗi thay. Thôi thôi cảnh khổ hầu gần, ta khuyên dân chúng ân cần nhìn xem. Như ông Sư Vải Bán Khôi thì cho biết là sẽ có những điều điềm trời. Còn Đức Huỳnh giáo chủ thì nhắc cho ta, cho người đời để ý về mùa và thời tiết. Trời giông gió sái mùa sái tiết, nắng còn mưa cũng khá xưa rồi. Thấy tròn thế ai ai cũng ước, đời sao không tới phước cho rồi. Đức Huỳnh giáo chủ
nay tới nơi khó đứng khôn ngồi, lúc đói cơm buồn lòng ngơ ngẩn. Khổ với thảm ngày nay có mấy, sợ mai sau hồn thấy bay hồn. Trừ tà gian còn thiện chỉ tồn, cảnh sông máu núi xương tha thiết. Trần với thế bây giờ nào biết, chừng nhìn xem hư thiệt mới tường. Thấy thiên cơ khó nổi yên ngồi, thương lê thứ tới hồi khổ não. Từ đây biến đổi dị kỳ, dương thế chuyện gì cũng đổi thay xoay chuyển. Đức Huỳnh giáo chủ còn cho biết rồi đây sẽ xảy ra nào cảnh người đua nhau chạy đất cày. Mai sau nhiều cuộc đất cày, đua nhau mà chạy lâu đài cũng xa. Để sau khó đứng khôn ngồi, thương nhà tiếc của biết hồi nào nguôi. Giàu sang như nước trên nguồn, gặp cơn mưa tới nó tuôn một giờ. Đến chừng đó bốn phương có mặt, khắp hoàn cầu thiết thiết tha tha. Trong bổn đạo từ đây kim chỉ, đối với nghèo sắp đến bây giờ. Khi nạn đói xảy ra, người đời phải điêu linh, vì nó kéo dài đến 5 năm 6 tháng. Và có thơ rằng Bửu Ngọc Trường Giang ẩn tịch kỳ, sơn đài lộ vẻ lão huyền vi. Kỳ thâm tha giả thi hoành thủy, hương vị âm thầm mọc túy vi. 5 năm lục ngọt cơ hoành thử, non lịch đài mây rạng tu mi. 7 niên hòa địa nhân hiền thủ, núi ngự hoành sang tự đỉnh chi. Cái nạn đói này Đức Huỳnh giáo chủ cho biết kéo dài cho đến ngày lập đời thượng ngương. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin hết tập 4 và tiếp tập 5 giảng về tai biến sứ mạng Đức Huỳnh giáo chủ, ông sư vải bán khôi, ông Ba Thới. Xin các bạn đăng ký nhấn chuông để tiếp theo tập dài kỳ tận thế và hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Kết thúc video, Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và đăng ký để xem những tập tiếp theo của Tận Thế và hội Long Hoa. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều thành công trong cuộc sống.